Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Hôm nay Thanh Trần và thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A lại gặp các bạn vào ngày thứ Bảy. Ê, nói nghe là thứ Bảy bác sĩ có làm việc không? Chị đi khám bệnh hả? Không, chị bà khám gì? Chị đã rủ em đi khám đó. Ủa em khám gì chị? Em có bệnh gì đâu khám. Bữa em đi khám dinh dưỡng. Chị không ủng hộ hình ảnh này đâu. Sao chị nhìn em giống mấy người sau đó giống nghèo còn nhìn thôi. Thôi bỏ đi, bữa nay mình không có bàn về dinh dưỡng. Thôi làm đi, chương trình ngắn về lắm. vóc dáng không biết mình có thua khách mời ngày hôm nay của chúng ta không nè. Dạ vâng, xin mời. Xin chào chị. Em về nha. Dạ về chứ. Ở đây thôi. Ủa chương trình gì đó? Chat với mẹ bỉm sữa mình đâu? Chat với siêu mẫu đâu? Chat với siêu mẫu đâu ta? Chị chào Thanh. Vân tên là Nguyễn Đình Như Vân và hiện tại Vân đang làm người mẫu và kinh doanh. Em xác định giùm chị là tới ngày hôm nay em quay chương trình gì đi. Sợ lắm. Chị có mấy bé rồi mà bé đã lớn bao nhiêu tháng rồi? Vân có 2 bé. Bé lớn của Vân được 9 tuổi, bé nhỏ gần được 2 tuổi. Thôi không còn tính tháng nữa, chúng ta đã tính bằng tuổi thôi à. Khi biết tin mang thai thì nó đã xảy ra trong hoàn cảnh nào vậy? 2 trải nghiệm hoàn toàn khác nhau. Tại vì bé đầu tiên Vân còn nhỏ tuổi quá, em mới 18 tuổi thôi nên là đến tháng thứ 4 Vân mới biết là mình mang thai. Bé thứ hai thì mình chuẩn bị kinh nghiệm, mình chuẩn bị tinh thần sẵn hết rồi. Em đang rất là nôn nóng có em bé. Cho nên gần như em trễ kinh một ngày duy nhất là em kiểm tra là biết mình có em bé. Có nghĩa là em phải nôn nóng lắm ấy, cho nên là trễ kinh một ngày thôi. Tại sao mình lại nôn nóng đến mức độ như vậy Vân ha? Tại vì em và bạn trai là chồng hiện tại của em á, thì hai người đã tính kế hoạch cũng lâu, gần 2 năm. 2 năm trời vậy. Thời gian đầu thì khi bắt đầu hai đứa quyết định là trở thành gia đình của nhau thì ảnh cũng dẫn em đi khắp nơi, đi từ Singapore, Thái Lan, Việt Nam, rất là nhiều nước để kiểm tra sức khỏe. Nhưng mọi thứ đều bình thường, không có vấn đề gì hết, hai người đều khỏe mạnh bình thường. Mọi thứ đều bình thường mà mình đợi thì đến tận 2 năm. Điều đó làm cho mình luôn ở trong một trạng thái là chờ đợi một cách rất là quyết liệt, đúng không? Và trễ kinh một ngày và em thử que. Thì em đang mong em bé lắm, cho nên là mỗi tháng em thử rất là nhiều. Thì thường que chỉ có 1 vạch thôi, thì lần này nó lên 2 vạch. Chị bất ngờ chưa kịp tin luôn, mình không dám tin là mình đã có em bé. Ngày đó em nhớ là Giáng sinh. Thì ngày 24 em đang ở Đà Lạt dự Giáng sinh với gia đình. Thì em mới đi lên trên trung tâm y tế bà mẹ trẻ em để khám lại. Bác sĩ thông báo là đã có thai 12 tuần. 12 tuần luôn rồi. Thì lúc đó là chị nói liền luôn với chồng chị biết hay là chị làm bất ngờ vậy? Lúc đó thì Vân định giữ để làm bất ngờ cho ảnh. Vì lúc đó ảnh đang ở Mỹ. Thì Mỹ là cách 2 ngày nữa mới đến ngày 25 là ngày Giáng sinh. Cho nên là em đợi sẽ nói cho ảnh bất ngờ ngày hôm đó. Nhưng mà chịu không được. Đúng rồi, chờ đợi 2 năm. Chờ đợi 2 năm mà để kèm lại cũng không phải là chuyện đơn giản. Xong ảnh gọi em thông báo luôn. Hét lên, nói có thật không? Em có chắc không? Em chắc không? Nếu mà em chắc thì em bay qua đây liền. Tại vì Vân dự định là bay sau đó 1 tuần lận. Nhưng mà anh nói là nếu mà đã có em bé rồi thì mình bay qua Mỹ sớm hơn một chút, thì gặp ảnh sớm hơn. Trong quá trình mà chị mang thai cả 2 bé luôn nha, thì mình có những kỷ niệm dở khóc dở cười nữa, như là về sức khỏe bị nghén hay là gặp những chuyện vui xoay quanh chuyện lúc mà mình mang thai về bé đầu tiên thì thực sự lúc đó mình chưa chuẩn bị tinh thần. Vân cũng còn quá nhỏ, cho nên là về những cái trải nghiệm, về những cái hạnh phúc khi mà mình có thai nó cũng không có nhiều. Khó chịu chỗ nào mình cũng cố gắng là đừng có làm phiền ai hết, đừng có nói với ai hết. Đến bé thứ hai thì Vân chuẩn bị tinh thần sẵn rồi, cho nên là mình kiềm chế được bản thân mình hơn với những cái lúc mà hormone nó lên cao. Một khoảng thời gian đó là ăn uống của chị vẫn bình thường hay là chị bị nghén nhiều ạ? Trong khoảng 3 tháng đầu tiên thì Vân ăn rất là khó, ói nhiều. Cứ khoảng đi xe khoảng chừng 20 phút, nửa tiếng là em phải dừng lại ói một lần. Xúc khoảng 3-4 kg. Sau đó thì ăn rất nhiều. Ăn không có kiểm soát hay là ăn không có để ý gì đến cân nặng hay gì cả. Đến gần những tháng cuối cùng, bác sĩ nói là em bé có vẻ hơi bự nha, 4 kg mấy rồi. 4 kg mấy. Là lúc đó là thai kỳ đã bao nhiêu lâu rồi? Em nghĩ là tháng thứ 9. Vậy còn trong quá trình mà chị thăm khám siêu âm em bé thì có xảy ra bất thường gì không ạ?
có một lần đi khám khoảng tháng thứ 5 thì bác sĩ có nói là mình do double test, kiểm tra sàng lọc sơ sinh. Thì ok, mình nghe mình cũng không hiểu lắm, thì ngay đó bác sĩ nói là tốt cho mình sẽ hiểu được con mình như thế nào, sức khỏe như thế nào sao, thì ok mình làm xong double test thì bác sĩ có nói là bây giờ em nên làm triple test, cái này nó kỹ hơn double test. Nhưng mà lúc đó chị có chọn kiểm tra không ạ? Có. Tại vì lúc đó em nghĩ ok, mình làm mọi thứ để bảo đảm là con mình nó khỏe mạnh. Xong rồi em làm cái đó thì một tuần sau bác sĩ có gọi thông báo nói là cái kết quả triple test nó có một chút gì đó hơi bất thường. Thì mình nên làm một cái xét nghiệm gọi là hormone test, phải gửi về bên Mỹ để làm xét nghiệm rất là lâu. Con ngồi tại phòng khám không nhúc nhích được luôn. Con ngồi đó nước mắt chị rớt ra, sợ quá, người thì run rồi nè. Bác sĩ hỏi là em có muốn làm cái xét nghiệm hormone test không? Em nói làm liền, làm luôn, không cần suy nghĩ gì hết. Chồng chị chắc là phải lo lắng dữ lắm. Anh rất là sợ, kinh khủng. Anh đề nghị là hai vợ chồng đi qua Singapore để khám lại. Bác sĩ có nói là những cái dấu hiệu kích thước, mọi thứ của em bé bây giờ hoàn toàn bình thường. Tại sao lại phải làm triple test? Nó không cần thiết phải làm. Nó làm em sợ, rất là sợ. Tinh thần mình cũng chưa có rõ là mình có nên tin bác sĩ 100% hay không. Hay là mình sợ con mình bị này kia. Nhưng mà em ngồi em trấn tĩnh lại, em nói là bây giờ nếu con mình có vấn đề gì nữa thì vẫn là con của mình. Mình vẫn giữ con và mình sẽ không làm bất cứ một cái gì tác động xấu đến con hết, ngay cả việc suy nghĩ tiêu cực. Kết quả về thì không có vấn đề gì hết, mọi thứ bình thường. Em mừng vừa muốn khóc luôn á. Hãy hồi ức lại, hãy nhớ lại ngày đi sinh. Ngày hôm đó nó xảy ra những gì? Về bé đầu tiên thì ngày đi sinh em đang phụ gia đình thu hoạch hoa ở ngoài vườn. Tại vì nhà em ở Đà Lạt. Em lên Đà Lạt hay chuẩn bị sinh đi hái hoa? Đi hái hoa bắt bướm, đi thu hoạch hoa. Thu hoạch hoa thì vợ ối ra nước hồng. Nó nói mẹ ơi, tại sao con ra cái nước gì hồng hồng á? Mà không biết gì hết. Tôi nói rồi, con chuẩn bị đi. Tôi xách cái giỏ chuẩn bị đồ sẵn hết rồi. Lên bệnh viện. Vợ ối lúc khoảng 6 giờ sáng. Thì đến gần 6-7 giờ tối mình mới sinh. Ủa sao lâu? Có nghĩa là 12 tiếng. Ngày xưa thì em không có dùng thuốc giảm đau. Là cứ cọ thang số. Em để tự nhiên. Và cũng sinh tự nhiên, không sinh mổ. Lúc đó mình còn quá trẻ nên là một phần tâm lý của mình không muốn làm ảnh hưởng đến người khác. Có nghĩa là mình không dám rên rỉ hay là mẹ ơi con đau quá, hay là ôi chồng trước của chồng ơi em đau quá, hay là gì cả. Nhưng mà cố gắng mình nén lại, tự bản thân mình vượt qua. Em nghĩ là tính cách của chị nó là như vậy, chứ em thấy có nhiều người như ỷ mình còn nhỏ thôi, đau mẹ ơi đau gì cũng quan em hả? Giống em đó thì em là vậy đó, em hay kiểu đòi hỏi. Tại vì em nói mới 20 tuổi mà tự nhiên có bầu rồi, không phải chiều hết vậy. Mà thật ra có những người khác mạnh mẽ hơn mình rất nhiều. Thì lúc đó chị đi là chỉ có mẹ và chồng chị đưa đi. Dì, mẹ, chồng, 2 người dì, rồi chị đông lắm. Rất là hùng hậu, một lực lượng. Thì em được cái là được gia đình ủng hộ rất là tốt. Đến bé thứ 2 thì quá trình sinh nó khác hẳn hoàn toàn với lại bé đầu tiên. Không có đi hái hoa nữa đó. Không. Thu hoạch hoa. Vâng, vừa mới chuyển nhà xong, chuyển sang nhà mới. Thì sáng hôm đó không có một triệu chứng, không có đau, không có ranh ối hay là bất cứ gì hết. Cảm giác thôi. Có cái gì đó nôn nao nhẹ nhẹ trong người mình. Cái em nói thôi anh ơi, đi mình đi lên bệnh viện đi, mình đi đẻ đi, mình đi. Tại sao lại lựa cái khoảng thời gian mà gần đẻ để đi chuyển nhà vậy chị? Lên tới bệnh viện thì anh ở 4 phân rồi. Wow. 4 phân. Dạ, thì vào nằm phòng xanh khoảng chừng 2 tiếng sau thì bắt đầu có những cơn co thắt mạnh hơn. Anh chồng anh mới hỏi là ủa tại sao em lại đau nhiều như vậy? Tại vì anh cũng có kinh nghiệm. Sao anh hỏi thế đáng yêu vậy? Ngây thơ. Không được, sao cũng có lý do. Anh nghĩ là em đã tiêm thuốc giảm đau rồi. Anh đã nghĩ ủa tại sao em tiêm thuốc giảm đau rồi mà em vẫn đau nhiều như vậy? Thì anh nói có cái gì nhầm lẫn ở đây không? Anh nói không, em đâu có nhận tiêm thuốc đâu, em không có chịu tiêm. Anh nói ủa tại sao? Thì em nói là em nghĩ cái này nó không tốt cho sức khỏe của em, cũng không tốt cho sức khỏe của em bé. Em nghe em nghĩ là vậy. Bé đầu tiên em cũng sinh không cần thuốc mà, thì việc gì mình phải dùng thuốc cho bé thứ 2 này. Thì anh nói
anh nói là anh giải thích nó sẽ giữ sức của em hơn, nó làm em không có bị quá đau đớn khi mà cái cơn đau nó đến, thì em sẽ dùng cái sức đó để khi nữa em sẽ push em sẽ đẩy em bé nó dễ hơn. Thì em vẫn không chịu, em lì lắm, em không chịu. Lúc đó mình đang đau, mình đang hóc môn mình lên nữa, mình rất là cứng đầu. Anh mới bảo là bây giờ em có tim hay không? Phải rất là quyết liệt. Trời sao nạt luôn ghê. Mình lúc đó cũng rưng rưng nước mắt, vừa đau vừa bị nạt nữa. Rồi ok, thế là bác sĩ vào tiêm thuốc cho em, khoảng chừng 5-10 phút sau là em sinh em bé rồi. Sau khi sinh rồi chị có kiêng giống như những quan niệm của những bà mẹ Việt Nam không ạ? Bé đầu tiên thì Vân kiêng cữ rất nhiều luôn. Nằm phòng kín nè, như chị biết là truyền thống Việt Nam. Đúng cái combo luôn, đúng combo. Có nằm than không? Có luôn. Có luôn. Hay là phòng kính là nằm than nè, kiêng đồ ăn nè, nhưng ăn mà thịt mặn nè, uống nước thiệt nhiều nè. Là có hết luôn hả chị? Có đầy đủ. Mà chị cam chịu chị làm hết tất cả luôn. May mắn cho em là lúc mà em nằm phòng kín thì em đang ở Đà Lạt, nên là không khí nó mát mẻ, nó dễ chịu hơn. Nếu mà Sài Gòn chắc em chịu không nổi. Mình không biết cái gì hết, mình không có kinh nghiệm, mình không có sự chuẩn bị, mình phải lắng nghe những người xung quanh. Nên mình coi đó là điều mặc định là nó đúng rồi. Thế thì đến bé thứ hai thì nó có lặp lại cái combo đó không? Dạ không kiêng cữ gì hết. Không kiêng cữ. Sau sinh khoảng chừng 1 ngày rưỡi và ngày hôm sau á thì em gọi điện hỏi bác sĩ là bác ơi bây giờ đầu em khó chịu quá, em muốn gội đầu, bác sĩ có cho em đi tắm gội không? Thì bác sĩ nói là em ngồi dậy khoảng chừng 10 phút, nếu mà không chóng mặt thì đi tắm gội. Có nghĩa là phải ngồi dậy và tự kiểm nghiệm coi là bản thân mình có ổn không thì mình mới được làm điều đó. Cái lực lượng chăm em á, nó có còn là mẹ là gì, là các chị đồ nữa không? Vẫn là mẹ, vẫn là chị, vẫn là chồng, có chị họ. Sao mình điêu được, sao mình thương lượng được với toàn bộ những cái hậu phương ở phía sau để mà không kiêng khem? Tại vì lúc này em cũng lớn rồi. Em có cái chính kiến của mình đó, thấy em quyết định được những gì mình muốn. Dạ, hay quá rồi. Các bạn muốn tự quyết định phải lớn nha, phải lớn mới được tự quyết định. Ủa chứ em còn nhớ cũng tự quyết định mà. Thôi bỏ đi thôi. Chị gặp bất kỳ trở ngại nào giống như là bị tắc tia sữa hay là bị đau quá nhiều không ạ? Cho bé đầu tiên thì Vân bị tắc sữa, tại vì mình không biết cách hút sữa, rồi không biết cách cho con bú. Cách đây 9-10 năm thì cái việc hút sữa chị nghĩ nó cũng chưa phải là một điều mà nghe là để ý. Đúng rồi, nghe nó lạ lẫm. Ngày xưa thì cũng có máy hút sữa nhưng mà rất là cực, đúng là một bên mình phải bóp rất là cực lắm. Nên là lúc đó cũng chưa có kinh nghiệm thì tắc sữa bé phải bú sữa ngoài. Hoàn toàn. Dạ, gần như là hoàn toàn. Đến bé thứ hai thì bú mẹ hoàn toàn ngược lại. Khoảng thời gian vừa sinh xong thì Vân vẫn quấn bụng nè, nằm thang, nằm sấp với dưới thang ở dưới, nhưng mà buồn cười một cái là chồng Vân anh thấy nằm với anh hỏi ủa như vậy có nguy hiểm không? Có nướng em không? Có nướng em không? Có nướng em không? BBQ. Anh nói giống như chị nói luôn á. Chị họ của em xuống để làm xông hơi cho bé. Làm ấp lá trầu không? Tráng cho ấm. Thì anh chị có nói là mày nhớ nói với chồng mày nha, đừng có để cho nó tưởng là tao nướng nó em bé, nướng con nó nha. Đừng có để nó nướng con, tưởng là nướng con nó đập tay, nó chửi tao, nó đuổi ra khỏi nhà nha. Chị nói rất là buồn cười nhưng mà chồng mình chỉ là vui thôi. Anh hiểu truyền thống của mình. Tôi cũng bất ngờ đâu, sao lấy cái lá úp lên chi vậy ta? Không, như vậy tính ra cũng bỏ công nhiều quá nha Vân. Em cũng tự chăm con. Buổi sáng thì em có mẹ giúp. Còn ban đêm bắt đầu từ khoảng 6 giờ bé đi ngủ á, là em tự chăm cho đến sáng luôn. Thấy nó nhẹ nhàng hay chắc là chị không gặp vấn đề giống như là stress hay là trầm cảm gì hả chị? Tại vì Vân chuẩn bị tâm lý kỹ lắm. Bản tính của em là em không có muốn nghĩ về những chuyện tiêu cực, nên em cố gắng để cho nó đi qua. Nhưng mà trong cuộc sống của mình thì tất nhiên phải có những điều không may hoặc là những cái điều đi qua nó xảy ra. Chị nghĩ là chắc chắn nó cũng đã có với em. Ví dụ như là em bé đầu tiên thì mình có con quá sớm nên là nhiều khi mình cũng bị gièm pha của xã hội. Cái gì thôi gièm pha xã hội. Cái ngày xưa bà ngoại em đó mới 16-17 tuổi đẻ quá trời. Em ơi bà ngoại là cách em tới 2 thế hệ rồi. Có nghĩa là trước đó người ta đẻ được sớm hơn mình không nói thì bây giờ mình đẻ nữa. Cùng là ứng xử với dư luận, thấy người ta nhẹ nhàng không? Ủa chứ em đâu có gì đâu mạnh bạo chị, em cũng bình thường mà. Bình thường. Có nhiều chuyện rất là buồn cười. Tại vì anh là người Mỹ, mình là người Việt thì cái văn hóa hoàn toàn khác nhau. Ví dụ như là khi mà con khóc thì Việt Nam mình nói trời ơi sao mày để con mày khóc vậy, mày không có thương nó hay sao mà để cho nó khóc, quá trời khóc vậy. Nhưng mà với ảnh thì để cho nó khóc đi,
Sao kỳ Văn vậy hóa chị? của người Mỹ là để cho nó khóc. Nếu mà biết là nó không bị đau, nó không bị cái gì cắn, hay là nó không bị tả khó chịu, hay là có vấn đề gì với con thì cứ để cho nó khóc. Nó khóc một cách dễ chịu thì cứ để cho nó khóc. Nhưng mà không có khái niệm là con khóc nhiều nó sẽ mệt hả ta? Nó mệt nó sẽ tự nín. Thực ra nó là một cái cơ chế sinh học rất là bình thường thôi. Giống như em chạy mệt thì em phải đứng lại em nghỉ mệt. Thì những cái cơn khóc về mặt thể lý, nếu như nó làm cho đứa trẻ mệt thì đứa trẻ sẽ tự điều tiết. Cơ thể của chúng ta nó có một cơ chế, đó là cơ chế tự điều tiết. Nhưng mà người Việt mình khi chăm con thì nó có rất nhiều lý do, đây mình sẽ không nói chuyện đúng sai. Nhưng mà họ có lý do để họ phải bay vô, họ vỗ cho em bé nín. Nhưng ở một cái góc nhìn khác, hãy để cho bé tự điều tiết. Và cái thứ hai đó là chấp nhận tiếng khóc của bé như một dạng thông tin rằng là con đang bị cái gì đó, và chúng ta ứng xử với cái thông tin đó. Cái quan trọng là điểm dừng cuối cùng là sau đó trẻ sẽ không sử dụng tiếng khóc để làm vũ khí, khóc nhẹ để đòi hỏi. Bởi vì con tin rằng khi con khóc là con sẽ được thỏa mãn. Đó, như vậy thôi. Chị giải thích đúng như chồng em nói. Thấy như vậy. Em không nghĩ tới chuyện đó luôn. Nhưng mà nhớ, ví dụ như là đứa sau mà con khóc á, em kể luôn. Em kể nhưng em phải quan sát. Có nghĩa là ở đây là cho con khóc, nhưng không có nghĩa là bỏ mặt con. Nó lại là hai câu chuyện rất khác nhau nha. Trước giờ em nghe là những bà mẹ khác chia sẻ là họ bỏ đói chồng như vậy, chồng cảm thấy rất là khó chịu, phẫn nộ, phẫn uất lên. Nhưng mà không biết là chuyện quan hệ vợ chồng của chị thế nào ạ? Chồng Vân thì ảnh cũng là thoải mái về chuẩn bị tâm lý. Lúc mà mình mang thai ảnh cũng nói là lúc mà em có con rồi cho anh ra rìu. Cũng có trải nghiệm đó. Chắc em không cần anh như bây giờ nữa quá. Mình nói không đâu, em sẽ bình thường. Nhưng mà đúng thật khi có con thì chồng cũng hơi ra rìa. Nhưng mà ảnh rất là thương yêu Vân. Đi làm cả ngày nhưng mà ban đêm về ảnh vẫn phụ cho con ăn, hoặc là thay tã cho con. Lúc mà em mệt quá, em vừa vắt sữa vừa đuối thì ảnh nói thôi để anh thay làm cho. Anh ban đêm để anh phụ cho, để anh làm. Đến một bỉm sữa nhắn gửi, chị hãy nhìn vào ống quay để nhắn gửi đến ai gửi đến. Nhưng đây Vân cũng muốn nhắn gửi đến những mẹ bỉm sữa đang có con, hoặc là đang trong hành trình chuẩn bị có con, thì phải quan tâm bản thân mình nhiều hơn một chút, giữ bản thân mình lạc quan. Thật ra thì trong cuộc sống có con, sinh con và chăm con thì có rất nhiều áp lực. Cái người quan trọng nhất mà mình cần phải chuẩn bị, cần phải để ý tới đó chính là bản thân mình trước. Có nghĩa là mình phải chuẩn bị tinh thần trước, sức khỏe trước, thì mọi thứ sẽ dễ dàng hơn. Cái câu chuyện quan trọng nhất vẫn là từ chính cái nội lực ở bên trong. Và mẹ bỉm sữa cần chuẩn bị cho những cơn stress hoặc là căng thẳng, chứ không phải là ngồi đó và lo lắng là không biết là mình có bị stress và căng thẳng hay không. Thì khi nó ập tới, chí ít là mình cũng đã chủ động và chắc chắn là mình sẽ có cách. Cảm ơn lời chia sẻ của chị Tô Gia, và xin chúc cho gia đình của chị Vân càng ngày càng hạnh phúc hơn, hai cô công chúa càng ngày càng ngoan ngoãn, luôn xinh đẹp giống như chị. Trời ơi, một gia đình mà có ba mẹ con mà xinh quá thì không biết sao đây ta. Chương trình Trái với mẹ bỉm sữa của chúng ta đến đây đã kết thúc rồi. Chương trình được chiếu vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Và chúng ta hoàn toàn có thể xem lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media hoặc là cổng thông tin Lớp TV. Còn những mẹ bỉm sữa nào chúng ta muốn đăng ký tham gia chương trình thì hãy nhanh tay đăng ký tại fanpage là Gia Đình TV mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Là mình chỉ nhìn thấy là con mình đi ngang như vậy thôi, nhưng mà không thấy mặt mũi. Xong bác sĩ bắt đầu cái mà cắt u á, nó mới lâu. Bác sĩ lấy ra là em có cảm giác em nghe một cái như vậy luôn, Vẫn nhận vậy luôn. Chat với mẹ bỉm sữa tập 37 sẽ được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy ngày 15 tháng 6 2019 trên kênh HTV7.